Mê Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Lý Linh Ngọc, mỹ nhân đảm nhận vai Thỏ Ngọc của Tây Du Ký, nhận được nhiều lời khen nhờ cuộc sống tích cực, hạnh phúc sau sóng gió hôn nhân. Mỹ nhân Tây Du Ký được mệnh danh là thiên hậu nhạc trữ tình. Lý Linh Ngọc sinh năm 1963 tại Thượng Hải trong một gia đình không có ai theo đuổi nghệ thuật. Tuy nhiên, ngay từ nhỏ, bà lại bộc lộ năng khiếu trong cả hai lĩnh vực ca hát và diễn xuất. Lớn lên, bà quyết tâm tham gia dự tuyển vào đoàn kịch Hồng Kỳ và được lựa chọn là thí sinh nổi bật nhất trong 5.000 người. Lý Linh Ngọc bắt đầu sự nghiệp với tư cách ca sĩ và nhanh chóng trở thành một trong những giọng ca được yêu thích nhất tại Trung Quốc trong những năm đầu thập niên 1990. Bà gây ấn tượng với khán giả bằng giọng ca ngọt ngào, nét đẹp đằm thắm nhưng sắc sảo và được mệnh danh là thiên hậu nhạc trữ tình. Không chỉ sở hữu giọng hát ấn tượng, nhờ vẻ ngoài xinh đẹp với đôi mắt long lanh, sáng ngời, thần thái cao sang, Lý Linh Ngọc được đạo diễn Dương Khiết đặc biệt giao cho cả hai vai là công chúa Thiên Trúc và Ngọc Thố Tinh, Thỏ Ngọc trong Tây Du Ký 1986. Góp mặt trong bộ phim kinh điển, Lý Linh Ngọc còn được đạo diễn Dương Khiết cho thể hiện luôn ca khúc Thiếu nữ Thiên Trúc, một trong các bài hát nổi tiếng của phim mà gắn liền với tên tuổi bà cho đến bây giờ. Dù sự nghiệp rộng mở nhưng đường tình duyên của Lý Linh Ngọc lại khá trắc trở. Năm 1984, khi mới 21 tuổi, bà trúng tiếng sét ái tình với Vũ Công Hồ Bình, một đồng nghiệp trong đoàn kịch. Cả hai nhanh chóng kết hôn chỉ sau vài tháng quen biết. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân chỉ kéo dài được 5 năm, Lý Linh Ngọc và người chồng đầu quyết định đường ai nấy đi. Sau cuộc hôn nhân chóng vánh, Lý Linh Ngọc trở nên khép kín hơn trong chuyện tình cảm. Bà tâm sự những nỗi buồn từ cuộc hôn nhân đầu khiến bà vẫn day dứt khôn nguôi. Đó là tình đầu của tôi rất yêu người đàn ông đó và đến giờ vẫn đau khổ khi nhớ lại chuyện cũ, nữ diễn viên chia sẻ. Bẵng đi một thời gian, sau 6 năm sống cô đơn tập trung cho sự nghiệp, Lý Linh Ngọc vô tình gặp một doanh nhân người Canada gốc Do Thái. Trong lúc đi làm thủ tục di dân tại Đại sứ quán Canada ở Bắc Kinh, cả hai nhanh chóng phải lòng nhau và quyết định tổ chức hôn lễ vào năm 1997. 2 năm sau, cậu con trai đầu lòng Jesse của cả hai ra đời, tô điểm thêm hạnh phúc cho gia đình nhỏ. Thời gian ấy, Lý Linh Ngọc không ngại ca ngợi ông xã ngoại quốc yêu chiều, quan tâm vợ hết mực. Thậm chí có lúc, bà còn có ý định rút lui hoàn toàn khỏi showbiz Trung để về Canada tận hưởng cuộc sống hạnh phúc, bình yên bên ông xã. Tuy nhiên, đến năm con trai tròn 5 tuổi, Lý Linh Ngọc bất ngờ mang con về nước. Năm 2005, bà chính thức thông báo đã ly hôn với người chồng ngoại quốc, một mình nuôi con trai tại quê nhà. 2 lần đổ vỡ hôn nhân, một mình nuôi con, U60 giàu có viên mãn. Trở về nước, một mình nuôi con nhỏ, Lý Linh Ngọc quay lại nghệ thuật và phát triển thêm công việc kinh doanh. Bà mở công ty văn hóa Thiên Địa Hoa Ngọc và phát hành album mới để tiếp tục niềm đam mê ca hát. Nữ diễn viên thường xuyên xuất hiện trên truyền hình, thể hiện những ca khúc trong Tây Du Ký được khán giả vô cùng yêu mến. Không những vậy, Lý Linh Ngọc cũng đầu tư mở một công ty xuất bản chuyên sáng tác kịch bản, đồng thời còn có một công ty đầu tư và sản xuất phim ảnh. Tất bật trong công việc nhưng Lý Linh Ngọc vẫn giữ trạng thái sống tươi vui, yêu đời. Trên trang cá nhân, bà thường xuyên chia sẻ những hình ảnh về cuộc sống bận rộn nhưng an yên. Hàng ngày, nữ diễn viên đi diễn, giải quyết chuyện kinh doanh. Khi có thời gian rảnh, bà thường dành thời gian đi du lịch, nấu ăn, trồng hoa. Mới đây, bà chia sẻ loạt ảnh đi du lịch cùng cậu con trai 22 tuổi. Con trai Lý Linh Ngọc nhận được nhiều lời khen nhờ vóc dáng cao lớn, khuôn mặt điển trai, thừa hưởng nét lai tây của bố và thông minh, lanh lợi từ mẹ. Trải qua nhiều biến cố tình cảm, Lý Linh Ngọc hiện tại hài lòng với cuộc sống độc thân ở tuổi U60. Bà không dựa dẫm vào đàn ông mà tự mình gây dựng cuộc sống độc lập, giàu có. Được biết, nữ diễn viên sở hữu nhiều căn biệt thự sang trọng tại Bắc Kinh, Thượng Hải, Canada với khuôn viên rộng rãi, nội thất sang trọng, xa xỉ. Đây cũng là khối tài sản mà Lý Linh Ngọc tích góp được sau nhiều năm chăm chỉ hoạt động nghệ thuật.